trở lại với kênh Cuộc Sống Mỹ hôm nay. Thì hôm nay tụi mình đang đi chơi nhà bạn, đang về nhà. Thì trên đường đang về nhà thì mình đang muốn nói chuyện với các bạn một chút xíu. Thì thời gian gần đây thì đi chơi với bạn bè thì mình sẽ không có quay phim với mọi người nữa. Tại vì cuộc hội ngộ bạn bè Việt ở nước Bỉ cũng là một cái nơi riêng tư của mọi người, cho nên mình tôn trọng cái ý kiến của mọi người là không muốn quay phim để đưa clip lên YouTube ha các bạn. Cho nên các bạn thông cảm là, và đừng hỏi vì sao mà lâu nay không thấy mình đăng video với những người bạn Việt chơi chung với nhau. Thì hôm nay mình đi về nhà bạn chơi, thì hôm nay mình muốn nói chuyện với các bạn là những cái video trước đây mà mình làm về tâm sinh lý các bạn, thì những cái video đó thì mình sẽ không làm nữa. Và cũng có thể sẽ có nhiều người phát hiện về những cái video đó vẫn còn, nhưng mà sẽ có người thích và cũng có người không thích các bạn. Thì hôm nay mình sẽ trò chuyện với ông xã mình vì sao mà ông xã mình ủng hộ mình làm tâm sinh lý nha các bạn. Oh là mô tô Sauvage ở đây chạy mô tô, họ chạy cũng dữ dằn lắm các bạn. Thì cái vấn đề về tâm sinh lý thì có những cái anh chị người Việt á mà sống ở châu Âu á, thì nếu mà họ ở bên châu Âu hay là ở nước Tây rồi á các bạn, thì ở nơi một cái đất nước phát triển tiên tiến á, thì những cái việc đó thì nó không là cái vấn đề gì cả các bạn. Thì khi mà mình nói về cái vấn đề tâm sinh lý thì họ cũng nghĩ đó là một cái điều đáng để nghe, đáng để họ tìm hiểu và để biết nhiều thêm. Đó, thì cái vấn đề về tâm sinh lý đó thì ông xã mình cũng là cái người đầu tiên ủng hộ mình làm công việc này các bạn. Thì khi mà mình ngừng cái video đó đi á, thì ông xã mình cũng cảm thấy là rất là tiếc. Tại vì cái video, những cái video mà mình nói về tâm sinh lý thì cái lượng xem người coi rất là nhiều. Thì ông xã mình cũng rất là phấn khích và muốn ủng hộ mình làm, vì cái vấn đề đó nó là một cái điều khá là tự nhiên, thoải mái nói chuyện về tâm sinh lý. Cho nên ông xã mình nghĩ là cái điều đó là cởi mở hơn cho nhiều đất nước khác. Họ tìm hiểu thêm thôi chứ không phải là để học hỏi các bạn. Họ tìm hiểu thêm về cái đất nước mà họ đang ở đó, những cái văn hóa, những cái sinh lý này kia nọ trong cái mối quan hệ vợ chồng hay là tình cảm, tình yêu gì cũng vậy. Thì họ nghĩ đó là cái điều bình thường để đáng chia sẻ. Thì mình có nói với ông xã mình là có những người họ không thích các bạn, họ vô họ bình luận và họ cái dạng như là họ phê phán, cũng như là họ dùng những cái từ khó nghe để mà ví mình như là một người phụ nữ không tốt này kia nọ các bạn. Thì mình nói với ông xã mình nghe, thì ông xã mình nói cái đó không phải là một cái điều xấu. Thì các bạn bây giờ các bạn sẽ nghe ông xã mình nói về cái vấn đề này ha. Chơi tout le monde on dit que quand je fais le truc de parler de sexualité, ou bien l'amour entre le couple, tout ça, ou bien dans l'amour de un garçon et une fille, et comment pour savoir elle, et comment pour quand on est ensemble, tout ça, j'ai raconté tout ça. Et comme avant, beaucoup de gens qui étaient intéressés, oui, mais ils ont beaucoup de mauvaises paroles. Oui, et sûrement. Et il dit que moi je suis une femme, c'est mauvaise. Et pour toi, tu penses ça c'est quoi? Comme des vidéos que j'ai fait pour raconter des trucs comme ça. Est-ce que c'est bien ou pas bien? Et pour toi, si je continue à faire ou pas, ou arrêter? Déjà, il n'y a aucune raison que tu arrêtes, parce que bon, il n'y a pas de mal à en parler. Oui. Surtout que bon, ça fait 12 ans qu'on est ensemble et bientôt 10 ans qu'on est mariés. Ben, j'ai appris à te connaître et en même temps, voilà, à deux, on a découvert un petit peu notre sexualité et on a vite compris que ben, toi, parce que tu as été élevé au Vietnam, ben, il y avait beaucoup de choses que qu'on n'apprend pas. Nous, ici en Europe, on a les cours de biologie pour apprendre le corps humain. Et dans ces cours-là, ben, on nous apprend la sexualité. Comment il faut faire pour se protéger, qu'est-ce qu'on peut faire, qu'est-ce qu'il faut faire attention, ce genre de choses. Et ben voilà, je te l'ai expliqué à toi aussi quand tu es arrivé au pays. Et le fait que toi, tu partages les informations ici
la sexualité, que ce n'est pas quelque chose de mauvais, que c'est bien de découvrir sa sexualité, qu'il y a des choses qu'on peut apprendre à faire, que ce n'est pas pour ça que c'est pas parce que tu fais certaines choses avec une personne que tu es une personne mauvaise, pas du tout. Ça concerne uniquement l'homme et la femme qui sont ensemble, s'ils ont envie de le faire ou pas. Et le fait que toi tu l'expliques aux femmes qui ont envie de voir tes vidéos, aux hommes chez toi à ton pays, bah, c'est bien, c'est de l'information. Voilà. Par exemple, si avant, par exemple, si moi et toi, on se connaît pas, est-ce que si tu vois des vidéos que je fais comme ça, pour toi, je pense, moi je suis une femme mauvaise ou pas? Non. Ou bien c'est quelque chose naturel là-bas ici? En France, il y a plusieurs femmes qui font des vidéos où elles expliquent justement aux hommes comment est-ce qu'ils doivent faire du début à la fin. Donc c'est-à-dire comment est-ce qu'on peut faire pour aller vers une femme pour parler au début, pour vivre ensemble et pour la sexualité. Il y a des hommes qui font ça aussi, mais voilà, il y a plusieurs femmes qui font ça. Des femmes qui avant faisaient des films et qui justement expliquent aux hommes et aux femmes que ben, c'est du cinéma et que donc dans la vraie vie ça se passe pas comme ça, mais qui en même temps, ben, parce qu'elles ont été actrices, après elles ont fait des études pour être un petit peu professeurs au niveau du sexe, pour justement dire voilà que il faut pas avoir honte d'avoir, que si on a des envies, ah ben c'est naturel, c'est pas honte, il faut simplement trouver la personne qui partage les mêmes envies. Et donc voilà, moi, ces femmes-là qui font des vidéos sur YouTube et qui disent ben voilà, faire l'amour comme ça, on peut faire, on peut pas faire, ben je dis bah c'est bien, tant mieux. Au moins elle brise les tabous, je veux dire. Elle aide des choses que tu dois éviter ou pas bien. Non, mais disons qu'elle est des choses qu'on n'a pas appris à l'école. Oui. Moi, je suis quelqu'un qui n'a pas été un grand coureur de jupons, j'ai pas été avec beaucoup de filles. Donc, bah, ça permet d'avoir une idée, un petit peu de dire ah bah oui, voilà, il y a ça. Bah, si ça me plaît, oui, c'est pas parce que ça me plaît que c'est mauvais. Maintenant, voilà, il y a des filles qui aiment, il y a des filles qui n'aiment pas. Donc, pour le faire, il faut trouver une fille qui aime, c'est tout. Oui, c'est pour ça il y a beaucoup de gens. Il y a aussi des gens à côté ils sentent qu'ils trouvent que les vidéos que je fais, c'est bien, c'est l'aide beaucoup de choses dans sa vie. Mais il y a des gens à côté, ils trouvent que je suis une fille, une femme sale, mauvaise, tout ça. Il ne faut pas faire des vidéos comme ça. C'est des personnes qui pas bien, une femme pas bien quoi. Ah ben, j'ai envie de te dire que si c'est ça, je dois arrêter de faire des vidéos comme ça. C'est comme on dit, hein, sur internet, il y aura toujours les gens qui auront facile à cracher sur les autres. Hein. Et je suis sûr que si ce sont des hommes qui écrivent ça, oui. Ben, en même temps, ils ont peut-être déjà pas de copine. Et de deux, s'ils en ont une, ils voudraient peut-être justement qu'elle soit un peu plus ouverte, qu'elle sache ce que toi tu leur dis. Parce qu'ils en ont envie, mais ils n'osent pas se l'avouer à eux-mêmes, simplement. Ils osent pas le dire. Ouais, c'est vrai que j'ai envie de ça, mais ah non, j'ai un peu honte. Et ça, ici, avant, c'est ce qu'on avait. On disait, ouais, j'aurais envie, mais j'ai honte de dire, ah, j'aime bien faire ça, mais j'ai honte. Alors qu'en fait, voilà, c'est pas une honte, c'est simplement que tout le monde est différent. Et bah, c'est un peu comme les goûts. Voilà, tu es un homme, tu vas avoir envie d'une femme qui est blonde, tu vas avoir envie d'une femme qui a des gros seins ou des petits seins. Bah, au niveau du sexe, c'est pareil. Tu vas avoir envie d'aller avec une femme qui va faire une chose ou d'autres choses. Ben voilà, c'est la même chose. Il faut rencontrer une femme qui dans la tête est comme toi au niveau de la sexualité. C'est tout. Oui, donc, et ça veut dire que tu dis qu'il y a des hommes qui ont moqué de moi parce qu'ils sont pas contents, ou là c'est parce qu'ils aiment bien être genre comme ça, mais ils ne veulent pas dire parce qu'ils ont honte. Bah, c'est parce que c'est de l'ignorance. C'est comme je dis, c'est de l'ignorance. Ici, on a des cours de sexualité, on apprend le sexe, tout ça. Chez vous, un peu moins. Et donc, pour eux,
c'est des choses qu'ils ne savent pas. Et ça les choque peut-être un petit peu. Ils sont choqués peut-être, ils ont envie de dire ouais c'est pas bien. Mais c'est pas parce que eux ils disent que c'est pas bien que en vrai ça l'est. Et pour toi, qu'est-ce que tu penses? Il y a des hommes qui toujours disent des gros mots sur moi quand ils font des vidéos comme ça. Et pour toi, je vais continuer à faire ou arrêter de faire? J'ai déjà dit, moi je t'encourage, je n'ai à faire ce que tu as envie de faire. Tu n'es pas énervé ou tu n'es pas quelque chose qui ne sent pas bien parce que ta femme a des choses comme ça? Au contraire, moi je dis que c'est bien que tu es une femme qui n'a pas peur de vouloir informer les autres femmes, voilà, de dire aux autres femmes c'est naturel de faire ça, il faut pas avoir honte, c'est des choses, c'est dans le couple, voilà, c'est... Et qu'est-ce que tu penses qu'il y a des gens, ils ont dit que pas ici, l'amour, sexualité, c'est un truc de trop vulgaire, sale. Pourtant, qu'est-ce que tu penses? J'ai envie de dire que la pornographie, ça peut être, ça dépend laquelle sorte de pornographie, oui. Il y en a qui peuvent être sales parce que, et on le fait, je veux dire, les gens font de la pornographie, pourquoi? Parce que bon, les personnes normales, les hommes ou les femmes demandent, ils veulent le voir, donc c'est parce que c'est quelque part qu'ils en ont envie. Et c'est pour ça que ça existe les vidéos, mais c'est pas parce que on le fait au cinéma et qu'on le regarde que tout le monde le fait dans la vraie vie. Ce sont des fantasmes, c'est des choses que peut-être on a envie, ou on a envie d'essayer, mais qu'on ne fera jamais. Je veux dire, c'est comme le fantasme d'un homme qui veut aller avec plusieurs femmes en même temps, c'est un fantasme, ça arrivera peut-être jamais. Et c'est la même chose avec ici qui disent le sexe c'est un petit peu trop sale. C'est pas sale dès le moment où l'homme et la femme qui vont ensemble, ils sont d'accord tous les deux pour le faire, là dans ce cas-là c'est pas sale. Si jamais on oblige quelqu'un, là oui c'est pas bien. Ouais, d'accord. Voilà. Đó là toàn bộ những cái vấn đề mà mình muốn kể cho các bạn, là mình muốn tiếp tục làm một cái công việc này, tại vì mình đang ở một cái đất nước giống như là tiên tiến và có những cái vấn đề mình có thể nói ra các bạn thoải mái tự do, không có gì mà phải là ngại. Đúng là trước đây khi mình ở coi Việt Nam á là mình rất ngại nói về cái vấn đề này. Khi mà mình sống ở bên đây rồi thì có những cái cởi mở cộng đồng các bạn, thì là nó khám phá được nhiều cái và mình cũng học hỏi tìm hiểu thêm một đôi điều về khi mình sống ở bên đất nước bên này. Thì mình cảm thấy cái đó không phải là một cái điều xấu khi mình chia sẻ các bạn. Thì đương nhiên có những bạn gái hay là những cái anh chàng nào đó gặp những cái vấn đề trục trặc về tâm sinh lý hay là những cái vấn đề về bạn gái bạn trai chẳng hạn, thì các bạn sẽ không thích nghe những cái video này, thì sẽ làm cho các bạn cảm thấy là tức tối hay là bực dọc cái gì đó. Thì cho nên mới là bảo là những người chia sẻ về cái vấn đề này là xấu hết. Nhưng mà thật sự khi mà các bạn để ý những cái video mình chia sẻ, mình nói rất là dùng những cái từ rất là từ tốn, chứ không phải là những cái từ khó nghe các bạn. Mình dùng những cái từ đàng hoàng, nói chuyện đàng hoàng, lịch sự, rất là dễ nghe. Cho nên mình muốn diễn thuyết sao cho cái video các bạn có thể là hiểu rõ hơn vấn đề, mà nó không phải là một những cái từ dơ trong đó. Vì thế mà ông xã mình nói ủa sao mà em không tiếp tục làm những cái video đó đi, vì những cái video đó được nhiều người quan tâm hơn. Cho dù những người đó là những người mà họ có ghét mình hay là nói dơ mình đi nữa, thì nó là cũng những người là cũng họ quan tâm ở bề ngoài, ở bên trong họ quan tâm nhưng bề ngoài họ vẫn muốn phát biểu những cái lời khó nghe. Thì mình nói thôi bây giờ mình muốn cái cuộc sống của mình nó yên bình hơn, và mình muốn nó được thoải mái hơn, không phải vấn đề về suy nghĩ nhiều nặng đầu á. Cho nên mình mới ngừng những video đó để mình làm lại bằng những cái video vlog về gia đình. Mình muốn chia sẻ về cái gia đình nhỏ của mình ở bên cuộc sống ở bên này, ở bên châu Âu, bên nước Bỉ, để cho nhiều người biết đến về cái nước Bỉ, cũng như là đó là những cái kỷ niệm về những cái video của mình đang sống ở bên đây. Thì cũng là một trong những cái điều mà mình muốn chia sẻ đến cho những cái người thân bè gia đình của mình ở bên Việt Nam để cho họ có thể là biết được cái cuộc sống của mình các bạn. Thì tuy là cái lượng người xem của mình đang
xuống rất là, phải nói là rất là trầm trọng đó, nhưng mà mình cảm thấy rất là vui các bạn. Mình không thấy hối tiếc cái điều gì hết trơn á. Cho nên hiện tại cái cuộc sống mình nói chung là nó giống như một cái mặt hồ lặng đó các bạn. Nó cứ im đềm như thế mà sống thôi, chứ không phải cần mà lúc nào cũng biển, lúc nào cũng vồ nhấp nhô rồi. Mình muốn cái cuộc sống nó bình yên, bởi vậy mà các bạn nhìn thấy cái video của mình nó rất là bình yên các bạn, là như vậy đó. Thì qua cái video này mong rằng á, những bạn nào mà mới biết kênh của mình và những người nào mà đang yêu quý kênh của mình á, thì cảm ơn các bạn đã luôn đồng hành cùng kênh, cùng gia đình của mình. Và nếu mà tình cờ các bạn có xem những cái video gì trước đây của mình á, thì đừng có nghĩ về một phía ở cái dạng là kêu là negative, đừng có nghĩ về một phía negative mà phản đối hay là phán xét đi quá sâu ha về con người của mình. Mình là con người, là một cái người miền Tây mà, cho nên nghĩ gì nói đấy, và nói theo cái kiểu là nói thẳng và nói rất là chân thật đó các bạn. Cho nên ai chơi với mình hiểu thì ok, còn mà không ai hiểu thì coi như là khó chơi lắm các bạn. Người miền Tây nói thẳng không à, chứ không có nói dòng do Tam Quốc vậy thôi đó. Đó thì một chút video này để chia sẻ đến tất cả các bạn, vì lý do tại sao mà mình không làm tâm sinh lý thì mình cũng có giải thích vào những cái video trước rồi, nhưng mà hôm nay mình muốn nói chuyện với ông xã mình để chia sẻ cho các bạn biết một đôi chút. Và ông xã mình cũng luôn ủng hộ và cũng luôn muốn mình hỏi mình là tại sao không chia sẻ tiếp video đó đi. Mình cũng từ chối nhiều lần rồi, ông xã cũng nói yêu cầu là mình làm lại đi. Cái lượng view nó cũng cao lắm các bạn, nhưng mà cái tiền nó cũng không có nhiều hết á, nên không có nhìn vào cái lượng view. Vì thế mà mình ngưng luôn hẳn. Và hy vọng là tiếp tới đây là các bạn sẽ luôn ủng hộ mình và xem những cái video vlog hàng ngày về cái cuộc sống. Nếu mà có cơ hội đi đây đi đó thì mình sẽ quay những cái cảnh đẹp, cũng như là giới thiệu nhiều cái nơi của nước Bỉ để cho tất cả các bạn biết, cũng như là có thể là trò chuyện cùng với những người đồng hương của bên này về công việc kinh doanh làm ăn, quê hương, cũng như là cái những người mà có những cái lịch sử, cái quá trình mà họ sang Bỉ như thế nào để sinh sống chẳng hạn. Thì đó sau này thì mình sẽ chia sẻ thêm video nếu mình có cơ hội nha các bạn. Rồi bây giờ coi như là video cũng khá là dài. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong video kỳ tới. Bye bye. Bye bye. Đi, bye bye.